Triệu Lệ Dĩnh đi du lịch dài ngày tại Disneyland, chuyến đi khiến fan xúc động. Trong nhịp sống bận rộn của ngành giải trí, nơi lịch làm việc của các ngôi sao thường được tính bằng từng giờ, những khoảnh khắc nghỉ ngơi thật sự luôn hiếm hoi. Vì thế khi tin tức lan truyền rằng Triệu Lệ Dĩnh đang dành nhiều ngày liên tiếp để du lịch tại Disneyland, người hâm mộ lập tức tò mò, không phải vì đây là chuyến đi xa hoa, cũng không phải vì nó quá khác thường, điều khiến mọi người quan tâm chính là cảm giác rằng lần này, chuyến đi ấy dường như mang ý nghĩa nghỉ ngơi thật sự, một khoảng thời gian để nữ diễn viên tạm rời khỏi ánh đèn sân khấu. Những ngày hiếm hoi không phải làm việc. Đối với khán giả đã theo dõi Triệu Lệ Dĩnh nhiều năm, họ đều biết rằng cô nổi tiếng là người rất chăm chỉ. Từ những ngày đầu bước chân vào giới giải trí, lịch làm việc của cô gần như luôn kín. Những bộ phim truyền hình liên tiếp ra mắt khiến tên tuổi của cô gắn liền với nhiều tác phẩm nổi tiếng như The Journey of Flower, The Story of Minglan hay Sam Sam Cam. Vì vậy, khi thông tin về chuyến du lịch dài ngày tại Disneyland xuất hiện, nhiều người hâm mộ đã cảm thấy rất vui. Một số fan thậm chí còn viết trên mạng xã hội rằng cuối cùng cô ấy cũng chịu nghỉ ngơi rồi. Trong mắt khán giả, Triệu Lệ Dĩnh không phải kiểu nghệ sĩ thường xuyên khoe những chuyến du lịch xa hoa, ngược lại, cô khá kín tiếng về đời sống riêng tư. Chính vì thế, chuyến đi lần này giống như một khoảnh khắc rất đời thường. Disneyland, nơi khiến người lớn cũng trở lại tuổi thơ, không phải ngẫu nhiên mà Triệu Lệ Dĩnh chọn Disneyland cho chuyến nghỉ ngơi của mình. Các công viên Disney từ lâu đã được xem như biểu tượng của thế giới cổ tích, nơi mọi người có thể tạm quên đi cuộc sống bận rộn bên ngoài. Ở đó có những lâu đài cổ tích, các nhân vật hoạt hình quen thuộc, những con đường rực rỡ ánh đèn và không khí lễ hội gần như suốt cả ngày. Vì thế, dù là trẻ em hay người lớn, khi bước vào Disneyland đều có cảm giác như quay trở lại tuổi thơ. Với một người thường xuyên làm việc dưới áp lực lớn như Triệu Lệ Dĩnh, chuyến đi này có lẽ giống như một cách để tìm lại sự nhẹ nhàng trong tâm hồn. Khoảnh khắc đầu tiên xuất hiện trong công viên, theo những hình ảnh được chia sẻ bởi du khách tình cờ gặp cô, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trong trang phục rất giản dị, không có váy dạ hội, không có đội ngũ stylist đi kèm, cô mặc áo khoác nhẹ, quần đơn giản, giày thể thao thoải mái. Phong cách ấy khiến nhiều người bất ngờ, bởi trên màn ảnh, khán giả quen nhìn thấy cô trong những bộ trang phục cổ trang lộng lẫy hoặc váy dạ hội trên thảm đỏ, nhưng trong Disneyland, cô chỉ đơn giản là một du khách, một người đang tận hưởng kỳ nghỉ của mình. Phản ứng của du khách xung quanh, điều thú vị là nhiều người xung quanh ban đầu không nhận ra cô ngay lập tức. Không có ánh đèn flash, không có thảm đỏ, chỉ có dòng người đi dạo trong công viên. Chính sự giản dị ấy khiến Triệu Lệ Dĩnh có thể tận hưởng chuyến đi một cách thoải mái hơn. Khi một vài người hâm mộ nhận ra cô, phản ứng của họ khá nhẹ nhàng. Thay vì chen lấn, nhiều người chỉ lặng lẽ chụp vài bức ảnh từ xa. Một số fan sau đó chia sẻ cảm xúc trên mạng, cô ấy trông rất vui vẻ. Một ngày trôi qua trong Disneyland. Buổi sáng, cô dạo quanh khu vực lâu đài trung tâm, nơi được xem là biểu tượng của Disneyland. Buổi trưa, cô thử một vài trò chơi nhẹ nhàng. Buổi chiều, cô đi dọc theo những con phố nhỏ trong công viên, nơi các cửa hàng bán đồ lưu niệm luôn đông khách. Đó là những hoạt động rất bình thường, nhưng chính sự bình thường ấy lại khiến fan cảm thấy gần gũi. Nhiều người nhận ra rằng đằng sau hình ảnh ngôi sao nổi tiếng, Triệu Lệ Dĩnh cũng chỉ là một người phụ nữ thích những điều giản dị. Khi đêm xuống ở Disneyland, một trong những khoảnh khắc đẹp nhất tại Disneyland là khi màn đêm buông xuống. Ánh đèn trong công viên dần sáng lên, lâu đài cổ tích trở nên rực rỡ, những buổi biểu diễn ánh sáng và pháo hoa bắt đầu. Theo một số du khách có mặt hôm đó, Triệu Lệ Dĩnh đã đứng khá lâu để xem màn pháo hoa. Cô không vội rời đi, chỉ lặng lẽ nhìn lên bầu trời. Khoảnh khắc ấy khiến nhiều người cảm thấy rất xúc động, bởi trong giây phút đó, cô không còn là một ngôi sao điện ảnh. Cô chỉ đơn giản là một người đang tận hưởng vẻ đẹp của buổi tối. Vì sao chuyến đi này khiến fan xúc động? Đối với người hâm mộ, chuyến đi Disneyland không phải là điều quá đặc biệt. Điều khiến họ cảm động chính là cảm giác rằng thần tượng của mình cuối cùng cũng có thời gian để sống chậm lại. Sau nhiều năm làm việc không ngừng nghỉ, những ngày nghỉ như vậy có lẽ rất quý giá. Và đôi khi, một chuyến đi đơn giản cũng đủ để nhắc nhở rằng ngay cả những ngôi sao nổi tiếng nhất cũng cần những khoảng thời gian bình yên. Một ngày Triệu Lệ Dĩnh thử hết các trò chơi nổi tiếng trong Disneyland. Ngày thứ hai trong chuyến du lịch của Triệu Lệ Dĩnh tại Disneyland bắt đầu khá sớm. Khác với ngày đầu chủ yếu đi dạo và tham quan, hôm đó cô quyết định trải nghiệm nhiều trò chơi nổi tiếng trong công viên. Buổi sáng, khi công viên vừa mở cửa, Triệu Lệ Dĩnh đã xuất hiện ở khu vực trung tâm. Ánh nắng còn dịu, dòng người chưa quá đông và không khí tràn đầy sự háo hức. Nhưng ai tình cờ nhận ra cô đều khá bất ngờ, bởi hình ảnh một nữ diễn viên nổi tiếng xếp hàng như mọi du khách khác là điều không phải lúc nào cũng thấy. Trò chơi đầu tiên, chuyến tàu phiêu lưu. Một trong những điểm đến đầu tiên của cô là trò tàu phiêu lưu, nơi du khách ngồi trên những toa tàu nhỏ và di chuyển qua những khung cảnh kỳ ảo. Những hang động phát sáng, những khu rừng giả tưởng và âm nhạc vui nhộn khiến cả hành trình giống như một chuyến du hành trong thế giới cổ tích. Theo lời kể của một số du khách, khi tàu bắt đầu lao xuống đoạn dốc đầu tiên, Triệu Lệ Dĩnh đã bật cười khá lớn. Khoảnh khắc ấy khiến nhiều người xung quanh cũng bật cười theo. Không còn khoảng cách giữa một ngôi sao và những du khách bình thường.
Tất cả chỉ đơn giản là những người đang tận hưởng trò chơi. Những trò chơi cảm giác mạnh. Sau đó, Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục thử một vài trò chơi nổi tiếng khác. Trong đó có những trò cảm giác mạnh hơn, nơi tàu lượn lao nhanh qua các khúc cua và những đoạn dốc bất ngờ. Đây là loại trò chơi khiến nhiều du khách vừa hào hứng vừa hồi hộp. Một vài người đứng gần khu vực đó kể lại rằng cô dường như rất thích những trò chơi này. Sau khi kết thúc một vòng, cô còn quay lại nhìn đường ray tàu lượn một lúc, giống như đang cân nhắc có nên thử thêm lần nữa hay không. Khoảnh khắc ấy khiến nhiều fan sau này bình luận rằng không ngờ Triệu Lệ Dĩnh lại thích trò cảm giác mạnh như vậy. Những trò chơi nhẹ nhàng hơn. Buổi trưa, sau khi thử nhiều trò chơi sôi động, cô chuyển sang các khu vực yên tĩnh hơn. Ở đó có những trò chơi nhẹ nhàng như vòng quay cổ tích, thuyền trôi trên dòng sông nhân tạo, những khu nhà nhỏ tái hiện thế giới hoạt hình. Không khí tại những khu vực này thường chậm rãi và thư giãn hơn. Nhiều du khách nhận thấy rằng Triệu Lệ Dĩnh dành khá nhiều thời gian ở những nơi này. Cô đi chậm, quan sát các chi tiết trang trí, đôi khi dừng lại chụp vài bức ảnh kỷ niệm. Khoảnh khắc trước lâu đài cổ tích, một trong những hình ảnh được chia sẻ nhiều nhất, sau đó là bức ảnh Triệu Lệ Dĩnh đứng trước lâu đài trung tâm của Disneyland. Lâu đài ấy luôn là biểu tượng của công viên, nhiều du khách sẽ dừng lại ở đó để chụp ảnh. Trong bức ảnh lan truyền trên mạng, cô đứng hơi nghiêng người, mái tóc được gió thổi nhẹ, phía sau là tòa lâu đài sáng rực dưới ánh nắng. Bức ảnh không phải do nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp chụp, chỉ là một bức ảnh du khách ghi lại, nhưng chính sự tự nhiên ấy lại khiến nó trở nên rất đặc biệt. Phản ứng bùng nổ của fan trên Weibo khi hình ảnh chuyến đi lan truyền. Ban đầu, những hình ảnh này chỉ xuất hiện rải rác trên mạng xã hội. Một vài du khách đăng lên tài khoản cá nhân, nhưng chỉ sau vài giờ, chúng bắt đầu lan rộng trên Weibo. Và từ đó, mọi thứ trở nên bùng nổ. Từ một bức ảnh thành chủ đề nóng, chỉ cần một bức ảnh được chia sẻ rộng rãi, các fan nhanh chóng nhận ra người trong ảnh là Triệu Lệ Dĩnh. Ngay lập tức, các bài đăng liên quan bắt đầu xuất hiện liên tục. Một số tài khoản tổng hợp ảnh cô xếp hàng chơi trò tàu lượn, ảnh cô đi dạo trong công viên, ảnh cô đứng trước lâu đài Disney. Chỉ trong thời gian ngắn, nhiều từ khóa liên quan đến chuyến đi của cô đã leo lên bảng tìm kiếm. Những bình luận đầy cảm xúc của fan, phản ứng của fan trên Weibo rất đa dạng. Có người cảm thấy vui khi thấy thần tượng của mình có thời gian nghỉ ngơi. Một số bình luận viết cô ấy trông thật sự rất hạnh phúc. Một số fan khác lại cảm thấy chuyến đi này khiến họ thấy Triệu Lệ Dĩnh gần gũi hơn. Không phải hình ảnh trên thảm đỏ, không phải nhân vật trong phim, chỉ là một người phụ nữ đang đi chơi trong công viên giải trí. Chính sự giản dị ấy khiến nhiều người cảm thấy ấm áp. Một chủ đề được bàn luận suốt nhiều giờ. Sau khi các bức ảnh lan truyền, nhiều blogger giải trí cũng bắt đầu đăng bài phân tích về chuyến đi. Một số người nói rằng chuyến du lịch này cho thấy Triệu Lệ Dĩnh đang dành thời gian để nghỉ ngơi sau nhiều dự án phim. Một số khác lại cho rằng đây là cách cô tìm lại sự cân bằng trong cuộc sống. Dù lý do là gì, một rõ ràng là những hình ảnh giản dị trong Disneyland đã khiến mạng xã hội bàn luận suốt nhiều giờ. Một góc nhìn thú vị, điều đặc biệt là chuyến đi này không có kế hoạch quảng bá rầm rộ, không có thông cáo báo chí, không có buổi chụp hình chính thức, thế nhưng chính sự tự nhiên ấy lại khiến nó trở thành chủ đề được chú ý. Đôi khi, những khoảnh khắc đời thường lại có sức hút lớn hơn rất nhiều so với những sự kiện được dàn dựng.